đúng không? Hiểu sao nói cái gì mà nó nhiều thế. Thì là mình nhân tiện là đang, nhưng mà bao giờ ông vào thì phản ứng của ông như thế nào khi mà thấy mình gọi là Em ơi, em làm gì đây? thấy em đang đầu tư cái này hay lắm. Ở đây tài khoản demo là mọi người vào mọi người đầu tư thử, còn tài khoản real là mọi người là 2M3 thôi. Dạ. Ok. Người muốn nạp thêm để đầu tư thì mọi người có thể bấm vào nạp thêm, còn muốn rút thì bấm vào phần rút nha. Ok, thu nhập 2M3 mọi người nhá. 3M2 ok. Tết về đi, không đợi đâu. Thằng Trường Thọ nó là đi về sang năm rồi em. Em chi ăn chưa? Em sao đây? Giận anh à? Thì em tự cho chim ăn. Em ơi, bây giờ mà còn chết à? Dễ chặt rồi. Em chưa rồi chết à? Giận anh à? Sao đây? Sao không nói? Giận anh à? Lần sau anh không nói chuyện với bạn đâu thì nữa. Nói chuyện với nó mà. Ăn không? Thì làm sao đây? Mười môn. Im lặng, anh ra ngoài nhá. Hello. Đi nào đâu? Nào, đi ra đây. Làm sao anh trêu em đấy thì em nói chuyện đây. Mấy tiếng đồng hồ. Này này gọi nhớ mình phim. Đây ở đây thôi ạ. Nói Mẹ vui luôn. Bỏ cái tay xuống. thằng Châu Cút. kiểu như kiểu bực mình, bực kiểu khó chịu ấy, mình không nói gì ấy. Đấy, đùa thôi nhá. 9 giờ lên tìm ID thắm thúi nói chuyện với mình nha. Bye.